Phát hiện tàu ngầm hạt nhân tối tân có thể mang tên lửa đủ sức xóa sổ nước Mỹ của Trung Quốc nổi lên ở eo biển Đài Loan. Ông lớn châu Á đang mưu tính gì? Tham vọng một tay che cả bầu trời của Trung Quốc ngày một lớn, Mỹ lên kế hoạch tăng cường tìm kiếm đối tác quân sự ở Ấn Độ Dương, Thái Bình Dương để kiêm tỏa đại kình địch. Đáng nói là Triều Tiên cũng bị Mỹ đưa vào tầm ngắm. Chuyên gia Trung Quốc nói Mỹ từ lâu đã ngầm thừa nhận chiến đài địa Nhật, Philippines có thể rơi vào tay Trung Quốc. Hoa Kỳ chỉ đang tìm đồng minh làm tay sai cho tham vọng bá quyền, thực hư ra sao? Động thái của Mỹ cũng khiến Nga gai mắt. Moscow tố Mỹ và đồng minh đang khơi mào chiến sự ở châu Á, Thái Bình Dương. Trong khi đó, Nga và NATO vẫn đang đối đầu gay gắt do vấn đề Ukraine. Nga phát hiện hơn 50 máy bay do thám và UAV của NATO gần biên giới mỗi tuần. Mỹ cảnh báo Nga sẽ chịu hậu quả nghiêm trọng nếu đánh chiếm Ukraine. Nga tố ngược Washington dí súng ép buộc châu Âu phải kiềm tỏa Moscow. Tại sao lại như vậy? Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Nhà phân tích quân sự thuộc Viện Hải quân Hoa Kỳ S.I. Sutton mới đây đã đăng hình ảnh được chụp bởi vệ tinh Sentinel-2 của cơ quan vũ trụ châu Âu, cho thấy một tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân của Trung Quốc đã nổi lên ở eo biển Đài Loan vào hôm 29 tháng 11. Một động thái được xem là thông điệp cảnh cáo cho Washington. Mặc dù Sentinel-2 có độ phân giải thấp, nhưng các hình dạng đặc trưng của tàu ngầm với mũi tàu tròn điển hình và chiều dài cho thấy đó có thể là tàu ngầm hạt nhân Thai 094, ông Sutton viết. Vì chuyên gia tiết lộ tàu ngầm Trung Quốc đang đi về phía Bắc từ căn cứ Hải quân Du Lâm của Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc POA trên bờ biển phía nam của đảo Hải Nam ở Biển Đông. Ông phỏng đoán đây có thể là một chuyến quá cảnh thông thường do các tàu ngầm Trung Quốc đã quay trở lại nhà máy đóng tàu trên biển Bột Hải ở phía Bắc để được sửa chữa. Trong khi đó, nhiều chuyên gia quân sự khác cho rằng việc tàu ngầm mang tên lửa đạn đạo có thể nổi lên là điều bất thường, đặc biệt là tàu hải quân POA tiên tiến như Thai 094. Tàu ngầm Lupsin được biết Thai 094 có thể mang tên lửa đạn đạo GL-2 với tầm bắn khoảng 7.000 km, tương đương với 4.350 dặm. Nghĩa là chúng có thể tấn công phía đông bắc của Hoa Kỳ. Phiên bản mới nhất của tàu ngầm Thai 094A được đưa vào trang bị vào tháng 4 và được cho là mang tên lửa đạn đạo GL-3, mạnh hơn với tầm bắn hơn 10.000 km. Nhà phân tích quân sự Trung Quốc Anthony Wonton cho biết, vũ khí mang theo của Thai 094 được thiết kế để nhắm vào Mỹ, và lưu ý rằng tàu ngầm di chuyển trên bề mặt đại dương sẽ không có ý nghĩa gì trừ khi POA cố tình muốn người ta nhìn thấy. Khu Linh Kho, một nhà phân tích an ninh hàng hải của trường nghiên cứu quốc tế S. Rajaratnam ở Singapore cho biết, lối di chuyển của tàu ngầm hạt nhân Trung Quốc có thể được hiểu là cách nước này gửi tín hiệu răn đe cho Mỹ qua Đài Loan. Và hiển nhiên, quân đội Hoa Kỳ sẽ giám sát chặt chẽ từng đường đi nước bước của nó. Theo Tổ chức Nghiên cứu Tình hình Chiến lược Biển Đông, một tổ chức tư vấn có trụ sở tại Bắc Kinh, trong ngày 29 tháng 11, một máy bay tuần tra săn ngầm B-8A của Hải quân Hoa Kỳ cũng đã bay qua eo biển Đài Loan từ căn cứ không quân Misawa ở Nhật Bản. Máy bay Mỹ bay khoảng 30 km so với các tỉnh Phúc Châu, nơi có căn cứ không quân POA, đơn vị thường xuyên điều động chiến cơ xâm nhập vùng trời Đài Loan. Lưu Ly Siêu, cựu giảng viên tại Học viện Hải quân Đài Loan ở Câu Hùng, việc một tàu ngầm hạt nhân chiến lược nổi lên là điều bất thường trong bối cảnh các máy bay và vệ tinh của Mỹ đang tăng cường giám sát khu vực. Trong bối cảnh Trung Quốc đang ra sức thay đổi hiện trạng Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương để tư lợi, Mỹ đã kêu gọi các đồng minh dồn sức nhiều hơn nữa để chống lại Bắc Kinh. Cụ thể, hôm 29 tháng 1, Lầu Năm Góc công bố báo cáo đánh giá hoạt động, bố trí quân sự của nước này trên toàn cầu CPR trong năm 2021 mà Bộ trưởng Quốc phòng Lloyd Austin khởi xướng vào tháng 3 để định hướng kế hoạch tác chiến cho quân đội Hoa Kỳ. Đáng chú ý, báo cáo này không chỉ điểm Trung Quốc là mối đe dọa mà Triều Tiên cũng bị đưa vào tầm ngắm. Trong tài liệu này có đoạn viết, bạn đánh giá hướng tới tăng cường hợp tác với các đồng minh và đối tác để thúc đẩy sáng kiến, góp phần ổn định tình hình khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương, đồng thời ngăn chặn Trung Quốc và các mối đe dọa từ Triều Tiên. Theo Bộ Quốc phòng Mỹ, các sáng kiến mới để chống lại mối đe dọa từ Trung Quốc bao gồm việc tìm kiếm mối quan hệ đối tác quân sự lớn hơn trong khu vực. Trong phụ lục, bản đánh giá này có nêu rõ mục tiêu mở rộng cơ sở hạ tầng quân sự ở Úc và phần còn lại của các quốc gia ở Thái Bình Dương. Đầu năm nay, Washington đã ký Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS để giúp Canberra đóng ít nhất 8 tàu ngầm chạy bằng năng lượng hạt nhân. Một kế hoạch khác mà Lầu Năm Góc đang xem xét là thiết lập phi đội trực thăng tấn công và sư đoàn pháo binh thường trực ở Hàn Quốc để chống lại mối đe dọa từ Triều Tiên.
Hồi tháng 10, trong cuộc điện đàm với Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã bày tỏ hy vọng rằng Nhật Bản sẽ tăng chi tiêu quốc phòng để ứng phó với tình hình an ninh căng thẳng trong khu vực. Đáp lại bài báo cáo đánh giá hoạt động bố trí quân của Mỹ trên toàn cầu CPR và những kế hoạch mà đại kình địch vạch ra, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên cho rằng CPR đã khơi bày ý định thực sự của Hoa Kỳ là quân sự hóa khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Ông Triệu gay gắt, chúng tôi kiên quyết phản đối việc Mỹ sử dụng thuyết đe dọa Trung Quốc như một cái cớ để tăng cường tài trợ quân sự, mở rộng sức mạnh quân sự và duy trì quyền bá chủ quân sự. Phía Bắc Kinh nhấn mạnh việc nước này tăng cường phát triển quốc phòng là nhằm bảo vệ an ninh và lợi ích phát triển của chính Trung Quốc cũng như hòa bình, ổn định của khu vực và quốc tế. Điều này về cơ bản khác xa với việc Hoa Kỳ tung lực lượng quân sự trên khắp thế giới, phá hoại an ninh, thực hiện chủ trương bá quyền và bắt nạt các nước, ông Triệu khẳng định. Trong khi đó, chuyên gia quân sự Trung Quốc Tống Trung Bình nhận định không có gì ngạc nhiên khi Hoa Kỳ đề cập Trung Quốc là một thách thức lớn trong cuộc đánh giá mới đây. Ông cho rằng Lầu Năm Góc rõ ràng đang thổi phồng lý thuyết về mối đe dọa của Trung Quốc để lấy cớ dựa vào các đồng minh mà tăng cường sức mạnh của chính mình. Ông Tống nhận định các đồng minh Mỹ chẳng khác nào đang ăn cơm nhà vác tù và hàng tổng, đoàn kết chặt chẽ chỉ để phục vụ mục đích bá quyền của Washington. Ngoài ra, ông Tống phân tích, trong kế hoạch của Lầu Năm Góc, Mỹ sẽ tăng cường hiện diện quân sự ở chủ đảo thứ hai gồm ở đảo Guam, Úc và Thái Bình Dương. Điều này có nghĩa là Hoa Kỳ thừa nhận rằng Trung Quốc đã đủ sức mạnh để phá vỡ chủ đảo đầu tiên, bao gồm Nhật Bản, Đài Loan và Philippines. Vì vậy, họ lùi lại chủ đảo thứ hai. Ông Si Hong từ tạp chí quân sự Sipol của Trung Quốc nhận định Washington chọn tránh xa Bắc Kinh để có nhiều tuyến phòng thủ hơn và chiều sâu chiến lược hơn. Theo các chuyên gia Bắc Kinh, các lực lượng vũ trang từ Nhật Bản và đảo Đài Loan có khả năng sẽ trở thành bia đỡ đạn cho Mỹ nếu xảy ra các cuộc đụng độ quân sự, trong khi Washington lùi về chủ đạo thứ hai. Dù vậy, phía Trung Quốc vẫn thừa nhận Washington vẫn có thể điều động binh lực, khí tài từ những căn cứ ở chủ đạo thứ hai để thực hiện các nhiệm vụ gần đảo Đài Loan, trên Biển Đông và gần bờ biển của lục địa Trung Quốc. Trung Quốc cứ chỉ trích, lên án, đoán già đoán non việc Washington là không ngừng siết vòng vây kiềm tỏa và răn đe Bắc Kinh chớ manh động. Hôm 30 tháng 11, Hoa Kỳ đã hoàn thành 10 ngày tập trận quân sự chung ANZULEX với Nhật Bản và các nước đồng minh khác ở vùng biển châu Á, một động thái nhằm răn đe việc Trung Quốc nuôi hy vọng bành trướng lãnh thổ của mình và không ngừng gia tăng áp lực lên Đài Loan. Được biết, cuộc tập trận quy mô lớn có sự tham gia của 35 tàu chiến và hàng chục chiến đấu cơ ở biển Philippines, ngoài khơi bờ biển phía nam Nhật Bản. Siêu tàu sân bay USS Carl Vinson chạy bằng năng lượng hạt nhân dẫn đầu lực lượng Hoa Kỳ và Nhật Bản cùng với các chiến hạm từ Anh, Pháp, Hà Lan, Canada, Úc và Đức. Đáng chú ý, vào hôm 30 tháng 11, tàu Vinson đã bị một tàu hải quân Trung Quốc lượn lờ che khuất. Phó Đô đốc Hạm đội 7 của Mỹ Cort Thomas ám chỉ Trung Quốc tuyên bố, chúng tôi đang cố gắng ngăn chặn nguy cơ xâm lược tiềm tàng từ một số quốc gia có sức mạnh ngày càng tăng mà có thể chúng tôi chưa từng nếm trải. Bên cạnh những màn uy hiếp của Bắc Kinh với các nước ở Biển Đông, việc Trung Quốc không ngừng đe dọa Đài Loan cũng khiến Mỹ và Nhật Bản lo ngại. Lối qua eo biển Đài Loan vốn là tuyến đường biển quan trọng, do đó nếu Trung Quốc kiểm soát hòn đảo thì các căn cứ quân sự của Mỹ đặt ở Nhật Bản cũng bị đe dọa, bản thân Tokyo cũng sẽ điêu đứng. Hiện Trung Quốc đang được ấn định là mối đe dọa của khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương với những kế hoạch bành trướng lãnh thổ vô cùng quyết đoán. Điều này đã dẫn đến chiến lược xoay trục về châu Á của Mỹ và châu Âu. Năm nay, Anh đã triển khai hàng không mẫu hạm mới trị giá 4,15 tỷ đô la mang tên SMS Queen Elizabeth tới khu vực. Hồi tháng 9, trong chuyến thăm Nhật Bản, nước này còn điều kỷ lục 2 tàu khu trục, 2 khinh hạm và 1 tàu ngầm đến khu vực, đi qua các khu vực tranh chấp trên Biển Đông mà Bắc Kinh tuyên bố chủ quyền. Cũng trong tháng 9, tàu sân bay SMS Richmond của Anh đã đi qua eo biển Đài Loan, nơi ngăn cách hòn đảo này với Trung Quốc đại lục. Bắc Kinh lập tức chỉ trích đây là hành động gây hấn, làm leo thang căng thẳng. Trong báo cáo chiến lược quốc phòng hàng năm mới nhất, Nhật Bản cũng đã xác định Trung Quốc là mối đe dọa an ninh quốc phòng và cảm giác lạnh gáy khi Bắc Kinh ngày càng mạnh tay uy hiếp Đài Loan. Các động thái của Mỹ và đồng minh cũng đã sớm trở thành cái gai trong mắt Nga. Hôm 30 tháng 11, Bộ trưởng Ngoại giao Nga Sergei Lavrov đã chỉ trích Washington và các đồng minh bày binh bố trận để tạo ra cuộc chiến ở khu vực châu Á-Thái Bình Dương. Châu Á-Thái Bình Dương vốn là khu vực phát triển trên tinh thần hợp tác xây dựng, đồng thuận lẫn nhau. Tuy nhiên, gần đây một số quốc gia lại đang đưa ra các kế hoạch kích động thù địch để răn đe nước khác, ông Sergei Lavrov nhấn mạnh.
Phía Moscow tự tin chỉ ra rằng các nước ở châu Á-Thái Bình Dương hầu hết đều là đồng minh thân cận của Nga thông qua Liên minh Kinh tế Á-Âu, Tổ chức Hiệp ước An ninh Tập thể, Cộng đồng các quốc gia độc lập, Tổ chức Hợp tác Thượng Hải và khối các nền kinh tế mới nổi PRICS. Nhóm Troika RIC bao gồm Nga, Ấn Độ và Trung Quốc cũng đang duy trì hoạt động và thống nhất sẽ ủng hộ việc dân chủ hóa các quan hệ quốc tế, ông Lavrov nói thêm. Theo Global Times, Nga vốn có những lợi ích và quan điểm chung với Trung Quốc về ổn định chiến lược và an ninh khu vực, đặc biệt là ở khu vực Thái Bình Dương. Do đó, Moscow và Bắc Kinh đang liên thủ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng. Đây được xem là phản ứng của Nga trước sức ép của phương Tây và cũng giúp Trung Quốc đáp trả những tín hiệu đáng báo động nhận được từ Mỹ và các đồng minh. Thời gian qua, Nga và Trung Quốc đã nhiều lần song kiếm hợp bích, điều dàn máy bay quân sự và tàu chiến, thực hiện các cuộc tập trận cũng như tuần tra trên biển, đi qua các eo biển của Nhật, đồng minh thân cận của Mỹ để gửi thông điệp răn đe. Trong khi đó, Nga và quân đội phương Tây vẫn đang đối đầu gay gắt. Bộ Ngoại giao Nga cho biết nước này phát hiện hơn 50 máy bay do thám và máy bay không người lái UAV của Liên minh quân sự NATO gần biên giới Nga mỗi tuần. Hầu như hàng tuần, các thiết bị giám sát mục tiêu của chúng tôi phát hiện hơn 50 máy bay trinh sát và UAV bay dọc theo biên giới Nga. Hãng tin Sputnik hôm 30 tháng 11 dẫn lời thông báo của Bộ Ngoại giao Nga. Cơ quan này nói thêm, hầu hết lực lượng phòng thủ của NATO đều tập trung ở sườn phía đông của khối. Rõ ràng là liên minh quân sự này không quan tâm vấn đề gì khác. Khủng bố, các mối đe dọa an ninh ở khu vực khác cũng không quan trọng bằng mối nguy hại được cho là từ phía Nga. Bộ này cho biết thêm. Khi đề cập đến những cáo buộc Nga đang làm leo thang căng thẳng biên giới với Ukraine, Moscow nói rằng hành động của Nga chỉ mang tính chất phòng thủ. Về phía các nước NATO, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken hôm 30 tháng 11 cảnh báo Nga sẽ chịu mọi hậu quả nếu có bất kỳ hành động gây hấn nào với Ukraine. Tuyên bố của ông Blinken được đưa ra tại cuộc họp của các bộ trưởng Liên minh quân sự NATO diễn ra ở thủ đô Riga của Latvia. Theo AFP, cuộc họp diễn ra vào thời điểm nhạy cảm với những biến động dọc theo sườn phía đông của khối và các nước đồng minh cũng đang vật lộn với cuộc khủng hoảng di cư ở biên giới Ba Lan, Belarus. Kiev và các quốc gia phương Tây lo ngại Moscow có thể đang lên kế hoạch đánh chiếm Ukraine. Gần đây, các nước này liên tục cáo buộc Điện Kremlin điều hàng chục ngàn binh lính và xe bọc thép hạng nặng tới gần biên giới giữa hai nước. Bất kỳ hành động leo thang nào của Nga cũng sẽ là mối quan tâm lớn của Mỹ và bất kỳ hành động xâm lược mới nào cũng sẽ gây ra những hậu quả nghiêm trọng, hãng Reuters dẫn lời ông Blinken nói với các phóng viên trước thềm cuộc họp. Các nhà ngoại giao NATO cho biết khối vẫn chưa chắc chắn về ý định của Tổng thống Nga Vladimir Putin trong thời gian này, nhưng các bộ trưởng sẽ thảo luận về các kế hoạch dự phòng nếu Nga quyết định xâm lược. Về phía Nga, nước này phủ nhận mọi âm mưu tấn công nước láng giềng, đồng thời đổ lỗi cho NATO đã đổ thêm dầu vào căng thẳng. Moscow giải thích việc tăng cường quân đội là để đáp trả NATO gia tăng hoạt động gần biên giới Nga, cũng như việc Ukraine củng cố quân đội. Ukraine không phải là mối bận tâm duy nhất trong cuộc họp NATO. Ba thành viên NATO gồm Ba Lan, Litva và Latvia đang đối mặt với một mối đe dọa khác từ phía đông. Các nước này cho rằng Belarus, đồng minh thân cận của Moscow, đang tìm cách đẩy người di cư qua biên giới để trả đũa các lệnh trừng phạt nhằm vào Minsk. Điều đáng chú ý, cũng trong ngày 30 tháng 11, Belarus thông báo sẽ triển khai lực lượng tập trận chung với Nga gần biên giới Ukraine. Theo Bộ trưởng Quốc phòng Belarus Viktor Kenin, mục đích là nhằm đáp trả các mối đe dọa từ nước láng giềng. Trong khi đó, hôm 20 tháng 11, Văn phòng báo chí của Cơ quan Tình báo Đối ngoại Liên bang Nga SVR cho biết, trên thực tế Hoa Kỳ mới là quốc gia một tay che cả bầu trời, gây áp lực lên các đồng minh châu Âu để tăng cường siết chặt vòng vây đối với nước này. Cụ thể, Văn phòng báo chí của SVR tiết lộ trong cuộc gặp với đại diện lãnh sự quán các nước thành viên Liên minh châu Âu EU tại Ukraine hồi giữa tháng 11. Đặc phái viên Mỹ và Anh gieo rắc sự hoảng loạn cho các nước bằng cách cảnh báo về một cuộc xâm lược toàn diện sắp tới của Nga nhằm vào Ukraine và chiếm đóng Kiev. Tại cuộc họp ở Kiev, Washington và London đã đặt lên vai các nước EU hàng loạt chi phí nhằm giúp nền kinh tế Ukraine trụ vững trong bối cảnh tham nhũng đang tràn lan ở nước này. Cơ quan tình báo Nga cho biết và lưu ý cơ sở hạ tầng năng lượng ở Ukraine đã xuống cấp và giá nhiên liệu tăng cao. Phía Moscow bình luận rằng các nhà ngoại giao của khối Liên Âu đang bối rối trước lời kích động và giả tạo từ phía Mỹ và Anh. Chính quyền Ukraine mới là bên khiêu chiến và kích động căng thẳng ở các khu vực Donetsk và Lugansk. SVR phân tích thêm rằng EU vẫn đang đối mặt với nhiều vấn đề cấp bách và hiển nhiên sẽ không muốn hỗ trợ các nhà chức trách Ukraine tham nhũng. Được biết, thời gian qua, cả phương Tây và Ukraine đều đưa ra các cáo buộc Nga đang lên kế hoạch xâm lược Ukraine.
Tuy nhiên, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov cho rằng đó là những lời bịa đặt vì Nga không gây ra mối đe dọa cho bất kỳ nước nào. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin sau.